không chịu ăn gì hết trơn, không chịu mi em không chịu ăn đồ bắp gì hết trơn á. Đúng rồi. Cho no mồi nữa mi em nó chưa cái gì. Men ốm quá. Men phải mập lên. Em này ăn súp thấy ngon quá ha. Súp ba múa đâu ạ? Bạn ăn súp ba múa đâu ta? Nó không biết. Đến nhỏ có biết ăn súp không? Biết. Mai kêu nó định mua cho mấy hộp. Không biết. Em không biết. Nãy em định hỏi mua đâu thấy ngon á. Em tìm có bán không? Mẹ không có biết ăn súp không? Súp cua chứ mình ăn không? Chịu ăn không? Mấy cái định mua. Hả? Nhớ nhỏ rồi. À quên, ba lên nổi rồi, mai